Hello mấy bạn nha, hôm nay mình đi tuần lễ trái cây, đây là ngày cuối cùng nha mấy bạn. Hôm nay là kết thúc tuần lễ trái cây nha mấy bạn. Nhưng mà nghe nói là người ta tăng thêm 2 ngày thứ bảy chủ nhật nữa mà không biết có phải không. Thì đợi thứ bảy chủ nhật coi còn có tăng không thì tuần lễ trái cây diễn ra 9 ngày nha mấy bạn. Còn hôm nay là mình biết là ngày 19 là ngày kết thúc rồi nha các bạn. Hôm nay là ngày 19 tháng 6, ngày cuối cùng kết thúc của tuần lễ trái cây nha các bạn. Đây là quang cảnh ngày cuối cùng của lễ hội tuần lễ trái cây rồi các bạn. Sau một tuần lễ ăn trái cây no đây rồi, chắc mọi người cũng ngán rồi các bạn. Nên hôm nay cũng thấy vắng nha. Đó, sạp này vẫn còn nhiều mấy bạn, tại vì người ta không có buôn bán sởi nở giống như hai cái sạp này với cái sạp của mấy bạn bên kia hôm qua la sùm trời đất các bạn. Thì hai sạp đó là bán được hơn các bạn, còn cái sạp hồi nãy còn nhiều là tại vì người ta bán chắc giá quá cho nên là vẫn còn nhiều các bạn. Còn sạp này với lại sạp cái bên là hết rồi nha các bạn nha. Giờ còn chỉ le que vài trái nhỏ với lại những cái trái to mà nó bị nẻ nứt sẵn các bạn, thì bán được múi nào hay múi đó các bạn. Thì hôm nay là ngày cuối rồi, kết thúc tuần lễ trái cây ở bến Bình Đông rồi, cho nên cái giá là 130.000 ký các bạn. Mấy bạn thấy không, muối cũng ngon lắm mấy bạn, nhưng mà bỏ cũng nhiều nha mấy bạn nha. Thì nói chung là một trái hên xui các bạn, coi như là bán được muối nào hay muối đó các bạn, chứ không thôi thì đem về nhà cũng tốn tiền chi phí vận chuyển rồi không biết ăn sao hết các bạn. Cho nên là buộc bán mấy bạn ơi. Đó, 130.000 ký các bạn. Đó, người ta vô mua cũng nhiều lắm mấy bạn, mua cũng nhiều lắm, tại vì nhiều người ta mua, người ta thích khu tại chỗ các bạn, người ta thích khu tại chỗ. Khu tại chỗ là bao ăn luôn các bạn, cứ khui ra một trái rồi sắn miếng cho người ta ăn, được thì lấy, còn không được thì bỏ lại. Còn mở ra muối nào hư thì dục liền mấy bạn, chứ không có trầm ngâm mấy bạn. Còn trái nào mà hư là dục nguyên trái luôn các bạn, khỏi phải vớt vát được gì các bạn. Tại vì sầu riêng mà nó hư hết thì cũng khó lòng mà bán đó rồi. Muối nó bị ứ nước rồi, nó bị cái trong ở ngay cái đầu muối các bạn. Với lại sầu riêng nó không được ngọt và nó không chắc thịt, rồi nó không khô ráo. Mình bở ra thì nó có nước bên trong các bạn, cho nên buộc lòng mình phải bỏ các bạn. Thấy chị bán cũng khui nhanh lắm nha các bạn nha. Hôm qua thì nói chung là có 2-3 người đàn ông bán, hôm nay có thêm chị nữa, chắc bán đắt cho nên là kêu thêm người ra khui cho nó nhanh nữa. Cũng ngon lắm nha các bạn nha, nhưng mà trái hôm nay nhỏ, với lại nó bị nứt các bạn, nứt sẵn các bạn, cho nên là bán 130.000 ký luôn. Đó các bạn thấy không, cắt ra cho người ta ăn thử nha, cảm thấy ngon, chắc thịt, ok, không bị bún nước, ứ nước, lấy. Còn không thì dục, là anh chủ ảnh dục tại chỗ luôn các bạn, dục vô vỏ gần xế rác tại chỗ luôn các bạn, chứ không có để trầm ngâm mấy bạn. Cho nên là người mua cũng đông nữa các bạn. Còn cái hàng mà hôm qua bên kia mấy anh ca rồi nhảy múa rồi tặng hộp đều á, là mấy ảnh
hết luôn rồi các bạn. Mấy ảnh bán đắt hơn bên đây. Thì hôm qua mấy ảnh bán là 90 ngàn nửa ký, 180 ký. Nhưng mà do mấy ảnh có kỹ năng kéo khách cho nên là được lòng hơn, cho nên là mấy ảnh bán đắt hơn. Còn anh bên đây ảnh bán 150, khui tại chỗ trái mập hôm qua là 150 ký, còn khui để trên bàn chân á, là 130 ký. Nhưng mà ảnh bán ảnh cứ im liềm liềm, ảnh làm á bạn, ảnh làm á, rồi mệt quá, làm không xuể á, cho nên mặt hơi ngầu ngầu một chút. Nói chung là hôm nay trời độ thì ảnh bán cũng hết rồi các bạn. Còn nhiêu đây là ảnh về quê các bạn. Còn bên kia là dẹp luôn các bạn, đắt quá, xong luôn về quê. Đó các bạn thấy không, khui trái nào ra là cầm lên biết trái nào hư không, trái nào không hư là dục luôn các bạn. Đó, ảnh dục liền các bạn, khỏi phải khui các bạn. Còn trái nào cảm thấy ok thì vớt vát được miếng nào hay miếng đó các bạn. Đó các bạn thấy không, ảnh khui ra đó, miếng nào khô ráo, miếng nào ok thì bán, còn miếng nào không ok là quăng luôn các bạn. Nói chung là ảnh cũng hiền, nhưng mà tại tính tình mà người bán không có vui vẻ như bên kia thì hơi khó khăn chút. Nhưng rồi cũng hết mấy bạn. Hôm qua mình thấy một cái đống như đống núi bạn, mà hôm nay là không còn trái nào luôn nha mấy bạn. Hello mấy bạn nha. Hôm nay tuần lễ trái cây ở bên bến Bình Đông cũng kết thúc rồi các bạn. Hồi nãy mình cũng tính mua về ăn, nhưng mà thấy trái nhỏ nhỏ với lại nó bị nẻ cái vỏ các bạn. Thì mình thấy gì mình không mua các bạn. Thì nó còn xuống 130 ký các bạn. Thấy người ta mua cũng khá là đông, nhưng người bán bỏ muối với lại bỏ trái cũng rất là nhiều nha các bạn. Tại vì giờ cuối các bạn, trong một tuần lễ đó người ta bán hết trái ngon rồi, cho nên giờ cuối người ta đổ xô ra người ta bán mấy trái nhỏ với lại mấy trái nằm ở dưới các bạn. Cho nên mình không mua các bạn. Chứ 130 ký cũng rẻ, 130 ký thịt ký cũng rẻ thôi mấy bạn. Nhìn cũng ngon, nhưng mà nó không bằng mấy ngày trước các bạn. Muối nào mua nó mập, chắc thịt các bạn, khô ráo. Còn cái muối đợt này nhỏ các bạn. Còn muối nào to thì nó cũng hơi bị bủng các bạn, với lại nó bị ứ nước bên trong, cho nên là không ngon các bạn. Thì sau một tuần lễ bán trái cây cũng tội nghiệp mấy người bán các bạn. Một tuần mà mưa hết cũng mấy ngày các bạn ơi, cũng mấy ngày, cho nên bán chịu trận bán ế mấy ngày mưa. Còn mấy ngày gần sau này bớt mưa một tí thì bán nói chung bán cũng được. Với hồi nãy mình nghe nói là tăng thêm 2 ngày, thứ bảy chủ nhật. Nhưng mà mình hỏi cái người bán thì người ta nói là bán hết cái này em về, chứ còn tăng hay không thì em biết. Thì mình nghĩ nếu mà có tăng được thứ bảy chủ nhật á, thì càng tốt mấy bạn. Thì thêm chút đỉnh tiền tăng ngày thứ bảy chủ nhật, 2 ngày nghỉ cuối tuần thì nó cũng đông. Nó đông cho nên là người đi mua nhiều thì bán được hàng, chứ giờ mà đem về cũng cực các bạn. Tại hàng mà người ta đem đi là buộc người ta phải bán hết các bạn. Người ta đã chịu tiền vận chuyển chuyến đầu rồi, cho nên buộc là người ta phải bán lỗ bán tháo, bán cho sạch để đỡ mang về các bạn. Chứ không thôi là mang về cũng tốn tiền vận chuyển mà nó bề bộn mấy bạn. Cho nên là bắt buộc người ta phải bán hết nha mấy bạn. Còn những cái nào mà người ta bỏ vô
nhỏ người ta bỏ vô vỏ, bỏ vô thùng 1-2 thùng ấy, thì người ta còn mang về. Chứ còn mà nhiều quá, số lượng lớn quá thì buộc lòng người ta phải bán cho hết, bán cho sạch để về tay không các bạn, thà rẻ một chút được hết hàng, chứ mắc thì mắc mà giờ cuối không ngon thì cũng không ai mua các bạn. Trên là nãy là 130.000 ký thịt, thì 130 đó nếu mà hôm qua thì mua thì nó vẫn còn ngon các bạn. Thì hôm qua mình quay lên thì thấy sầu riêng nó còn như cái núi, đúng không các bạn? Còn hôm nay mình quay tới là sạch bách luôn bạn, là không còn một trái nào luôn. Thì nãy mình hỏi cái người bán nói là bán sạch luôn à anh ơi, hết cái chỗ này là em đi về, chứ không có cần biết còn hay không, đăng 1-2 ngày hay không. Còn em đem lên đây như cái đống núi á, em bán hết đống đó là em về cuốn gói. Cho nên là hôm nay kết thúc tuần lễ trái cây ở bến Bình Đông các bạn. Thì nói chung là một tuần lễ vừa qua cũng vui mấy bạn, đi hội chợ trái cây nọ, nhiều mặt hàng ăn ngon các bạn. Thì nói chung là mình ước sau này có dịp thì cái chỗ bến Bình Đông nó mở lại cho người dân buôn bán ở ven kênh Tàu Hủ các bạn. Còn bây giờ hết tuần lễ trái cây thì trả mặt bằng lại là ven kênh Tàu Hủ là không được bán nữa các bạn. Tại kênh ven Tàu Hủ là người ta làm kênh lại rất là sạch sẽ các bạn. Thì hồi xưa con đường bến Bình Đông nó rất là dơ, rồi nó nói chung là nó tệ nạn đó các bạn. Đèn đường đèn đuốc không có, rồi xình lầy, rồi nước sông nó dâng lên, rồi nước cống nó hôi lắm rồi. Còn bây giờ là con đường bến Bình Đông với con đường phía bên bờ sông là phường 16 các bạn, thì người ta làm kênh làm lại rất là đẹp các bạn, đường rất là sạch và không còn bị ứ nước như nước sông lên các bạn. Thôi video đến đây cũng kết thúc các bạn, mong mấy bạn bấm like và chia sẻ và đăng ký cho mình cái nha. Thank you các bạn.